Giáp Dần 1974 năm 2025, nam mạng nữ mạng sao hạn như thế nào và tài lộc thì ở đâu? Quảng Tòng khuyên anh chị xem kỹ lại cái video tử vi tuổi Dần năm 2025 mà Quảng Tòng đã làm, vì Quảng Tòng đã chia sẻ rất là chi tiết anh chị. Hôm nay Quảng Tòng sẽ xem về sao hạn của tuổi Giáp Dần 1974. Thì sao hạn nó cũng là một phần của tử vi, nhưng mà là tử vi cổ hơn. Và sao này chúng ta thường nhầm tưởng là sao ở trên trời, nhưng thực sự sao này là chỉ biểu thị cái sao của bổn mạng. Tức là cái thời điểm này, cái sao này nó chiếu vào mình, tức là cái tai ách của mình. Chẳng qua là người xưa mượn cái sao để nói lên cái tai ách thôi. Còn việc cúng sao giải hạn là để mục đích nhắc nhở chúng ta là chúng ta đang gặp như vậy thì chúng ta phải su cát tỵ hung, tức là chúng ta tránh cái hung đi mà chúng ta tìm đến cái cát. Vấn đề cúng sao thì mục đích là để nhắc nhở chúng ta như vậy. Còn nếu chúng ta đã biết rồi thì chúng ta có thể làm thật nhiều phước đức, đi đền, đi chùa, đình đền, miếu mạo vân vân, đi nhà thờ để cầu nguyện cho một năm được bình an, được hạnh phúc, được may mắn. Còn trường hợp xấu quá mà chúng ta muốn cúng sao thì cái đó chúng ta tính sau ha, có thể nhắn cho Quảng Tòng. Để không mất nhiều thời gian thì sau đây Quảng Tòng sẽ đi vào trong cái tử vi của tuổi Giáp Dần 1974 gặp năm Ất Tỵ 2025. Trước tiên là tuổi Giáp, về thiên can là can Giáp mà gặp năm Ất, cùng hành là hành Mộc. Chính vì vậy mà về thiên can là chúng ta được bình hòa, biểu thị là về cái yếu tố thiên là chúng ta được bình thường, mọi việc nó đều được ổn định. Xét về địa chi thì tuổi Dần là hành Mộc mà gặp năm Tỵ là hành Hỏa. Mộc thì sinh cho hỏa, ý nghĩa là khi mà chúng ta làm bất kỳ một cái việc gì chúng ta đều phải hao tâm khổ tứ rất là nhiều. Chúng ta phải lao tâm lao lực, để ý cho cái việc đó rất là nhiều thì chúng ta mới có sự thành công, và mọi việc nó đều khó khăn. Đặc biệt là tuổi Dần mà gặp năm Tỵ là chúng ta bị hại thái tuế. Chính vì vậy mà chúng ta nên an vị một cái bài vị thái tuế này ở trong nhà và ở bên người để cầu nguyện cho một năm được bình an, được may mắn đến với mình. Xét về ngũ hành nạp âm thì Giáp Dần là chúng ta thuộc về hành thủy, mà Ất Tỵ là hành hỏa. Thủy thì khắc được hỏa, tuy nhiên do hỏa là hiện tại đương lệnh, đương thái tuế, cho nên chúng ta khắc thì cũng rất là khó. Điều đó nó cũng biểu thị là trong năm 2025 này Giáp Dần của chúng ta gặp cũng khá là nhiều khó khăn, cho nên khuyên anh chị chúng ta cũng nên kiên nhẫn một chút. Vậy tài lộc của tuổi Giáp Dần nằm ở đâu? Thì năm nay là năm Ất Tỵ. Ất thì lộc là tại Mão. Chính vì vậy mà chúng ta có thể an vị một cái tượng mèo thần tài ở hướng đông hoặc phía đông trong ngôi nhà hoặc cái văn phòng của mình để chúng ta kích tài lộc hoặc thu hút tài lộc trong năm 2025 này. Anh chị em lưu ý ha, mèo thần tài. Để không mất nhiều thời gian thì sau đây Quảng Tòng sẽ đi vào trong cái sao hạn của nam mạng 1974 Giáp Dần năm 2025. Thì năm nay chúng ta là 52 tuổi, nam mà 52 tuổi thì chúng ta được cái chữ là manh nha xuất thố thọ gió sương. Hành sự thì dễ gặp phản trắc, tuyệt giao, thất bại, đề phòng bệnh nạn. Như vậy đối với cái câu này thì cũng khuyên chúng ta nên cố gắng giữ cái sự ổn định trong mọi việc ha. Và sao là chúng ta gặp sao Kế Đô, và hạn là hạn địa võng. Hạn địa võng thì chúng ta cần phải lưu ý về thị phi và kiện tụng. Chúng ta cần phải lưu ý những cái điều này. Đối với lại sao Kế Đô thì chúng ta cần phải lưu ý tháng xấu nhất là tháng 3 và tháng 9 âm lịch. Sao Kế Đô thuộc hành kim, cho nên chúng ta cũng kiêng là kiêng mặc đồ trắng ha. Và nếu mà chúng ta muốn cúng sao thì chúng ta sẽ cúng vào ngày 18 hàng tháng. Sao Kế Đô còn gọi là một cái ngôi sao hung tinh ha, chủ về cái sự mưu mẹo, thủ đoạn, kiện tụng, thù hằn, hãm hại, chia cắt, ly dị, là một hung tinh thường đem đến cái sự buồn bã, chán nản và thờ ơ và không quan tâm đến mọi việc. Tuy nhiên có một điều may mắn là cái sao Kế Đô nó cũng là một ngôi sao phát triển về tài lộc, thăng quan tiến chức, đi xa có tài. Đối với lại sao Kế Đô này thì chúng ta nên kiêng cữ cái vấn đề mà chúng ta đeo nhiều trang sức ha các anh em. Mục đích là gì? Mục đích là để chúng ta tránh bị gọi là trộm cắp, bị cướp giật, nó làm ảnh hưởng đến sức khỏe của mình. Sao Kế Đô thì thuộc hành kim, mà chúng ta ngũ hành là hành thủy, kim thì sinh cho thủy, như vậy là độ xấu nó tăng nhanh ha, độ xấu nó càng xấu hơn.
Vậy Quảng Tầm nhắc lại, đối với cái sao cái đô thì chúng ta cần phải lưu ý trong cái tháng 3 và tháng 9 âm lịch. Tiếp theo là nữ Giáp Dần 1974, 52 tuổi. Năm nay chúng ta được cái chữ là nhật nguyệt quang minh. Vạn sự thuận lợi nên đề phòng hao tổn trong 3 tháng đầu, nếu có sự phát sanh thì nên đề phòng. Như vậy là đối với câu này thì tuổi Giáp Dần nữ mạng chúng ta tốt ha, nhật nguyệt quang minh, tất cả mọi việc đều được thuận lợi. Và sao là chúng ta gặp sao Thái Dương, sao Thái Dương là một sao tốt ha. Và hạn là hạn địa võng. Hạn địa võng thì chúng ta cần phải lưu ý về cái thị phi và kiện tụng. Các bạn nữ lưu ý ha, về thị phi và kiện tụng, cho nên chúng ta cũng đừng có tham gia vào những cái cuộc tranh cãi. Đối với sao Thái Dương là một cái ngôi sao tốt thuộc về hành hỏa. Nếu chúng ta muốn cúng sao thì chúng ta cúng vào ngày 17 âm lịch hàng tháng. Và tháng tốt đối với sao Thái Dương đó là tháng 6 và tháng 10 thì rất là tốt. Sao Thái Dương thuộc về hành hỏa mà năm Ất Tỵ cũng là hỏa, như vậy là chúng ta được một cái ngôi sao tốt ha các bạn nữ ha. Sao Thái Dương rất tốt, chúc mừng các bạn. Sao Thái Dương thì chủ về danh lợi, mưu sự hanh thông, công danh thăng tiến, tài lộc dồi dào, càng đi xa càng có lợi, nhất là vào trong cái tháng 6 và tháng 10 âm lịch. Sao Thái Dương thuộc về hành hỏa mà chúng ta là thuộc về hành thủy, thủy thì khắc hỏa, cho nên cái tốt nó cũng giảm đi một chút. Mưu sự hanh thông, công danh tăng tiến, tài lộc dồi dào, càng đi xa càng có lợi. Tuy nhiên, Thái Dương ít thuận lợi cho nữ mạng, đặc biệt là những ai có bệnh tật về tim mạch, mắt và khí huyết. Như vậy là dù sao cái ngôi sao Thái Dương này là một ngôi sao tốt ha. Nếu anh chị có điều gì thắc mắc thì hãy comment ha, Quảng Tầm sẽ cố gắng giải đáp thêm cho anh chị. Còn vấn đề sao hạn thì nó chỉ như vậy thôi, chúng ta không nên quá sa đà vào vấn đề này. Rồi cũng chúc cho anh chị chúng ta một năm 2025 thật nhiều may mắn, hạnh phúc và tài lộc đến với mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở những cái video tiếp theo.